Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Ngày nay chúng ta tiếp tục với trải nghiệm các cái sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Shopee. Ở đây mình có một đơn hàng ở trên Shopee và ngày nay chúng ta cùng review xem là cái đơn hàng này nó như thế nào nhé. Rồi, sẽ là một chút thông tin về đơn hàng này thì mình mua từ shop là thiết bị thông minh giá gốc, kho thiết bị số 76 Kim Giang, Thanh Liệt, Thanh Trì, Hà Nội. Đơn này thì nhận được từ Duyên Giao Hàng Tiết Kiệm. Combo sản phẩm này xem nào, gồm có là 6 sản phẩm, 6 hay 8 này chả biết được. Thiết bị thanh lọc không khí dùng trên xe hơi, camera mini Q7 xem qua wifi siêu nét, đầu kẹp điện thoại dùng cho tripod một cái, chân máy ảnh tripod mini chân nhẹ đa năng một chiếc, lens chụp hình 3.1 cho điện thoại smartphone một chiếc, tripod để bàn chân sắt mẫu 2018. Và tổng cái sản phẩm này thì là 0,8 gần 1 cân đấy, ngạn nặng phết. Và đơn giá là 191.000, gần 200.000 đơn hàng này. Như vậy đơn hàng này như toàn là cái phụ kiện để làm vlog thôi anh em, toàn là mà gì nhỉ, camera, mấy đầu kẹp các kiểu thôi, len lửng. Rồi xem nào, nó gói là cũng trông đẹp phết. Rồi chắc chắn. Rồi bây giờ mình sẽ rạch ra xem trong nó có gì nhá. Chúng ta sẽ nào xem cái đơn hàng này như thế nào. Cái này chắc là có lẽ có con camera là có lẽ là hot đấy. Còn mấy cái kia thì cái phụ kiện đơn giản thì cũng trước mình có làm video nhiều rồi. Khó rạch thế nhỉ. Đây ra rồi anh em. Ra rồi. Đây, combo sản phẩm của chúng ta sẽ có là đầu tiên là một em, cái này là em chân nhện nha anh em. Một em chân nhện. Cái này chân nhện này. Xe đầu nó khá là lỏng các bạn. Nứt rồi này. Vừa vào đã thấy nứt rồi anh em ạ. Rồi vào đây chân nhện. Nhưng mà cái này nứt thì rất là khó dùng, nó rất dễ bị trượt nhá. Cái này như giá chỉ có 5.000 thế nào ấy. Rồi. Chúng ta sẽ có một cái hộp nữa là hộp gì đây? Ở đây chính là em camera Q7 HD Wi-Fi camera. Ôi, nhìn trông phải xịn xò phết. Mình cũng chẳng nhớ con này bao nhiêu tiền nhưng mà cứ đặt về mua chơi thử nghiệm. Con này dùng cho Android này, Q7 Wi-Fi camera. Xem nào, nhiều tính năng phết này. Chúng ta có thể kết nối với máy tính này, tablet này, máy tính, cái này như là cái của cam hành trình của xe hơi ấy. Đây là nói chung là những chiếc điện thoại một thông minh. Q7 HD camera dùng cho cả Android cả iPhone này. Nó có mã QA. Con này từ năm cái version Q7 là từ năm 2018 rồi anh em ạ. Lâu rồi. Ở đây em camera Q7 đây. Bé xíu luôn anh em ạ. Bé cực luôn này. Có cả tem của TSB năm 2019 này. Con này nó có 6 cái đèn ở đây. Đèn này như là kiểu cái đèn hồng ngoại cái đêm ấy. Camera là hỗ trợ đến HD. Con này pin nó kiểu gì đây? À đây, cái này cái cắm sạc pin này anh em này. Có một cổng cắm micro SD. Trên này có một cái móc để chúng ta cài vào cổ áo. Cái này sao nó nhỏ thế nhỉ? Cái này như là để nhét vào túi áo mà anh em là làm phóng viên hoặc đi quay trộm các thứ dùng cái này được này. Mà cái này pin của nó mình nghĩ là chắc nó sẽ hơi nhỏ. Đây, con này thuộc dạng là camera Live Vision P2D HD Wi-Fi, có cổng mini DV. Đó. Bật xem có lên đâu. Chả lên đây đóm gì anh em ạ. Công tắc này. Đây, đằng sau của nó thì có cả mã QA để cho chúng ta cài app. Có cả cam ID này, mật khẩu này, code access này. Đó. Con này hay lắm, hôm nào mình sẽ làm một video chúng ta test thử con này xem thế nào. Hôm nay mới chỉ mở hộp thôi. Đó. Xem phụ kiện nó có cái gì nhá. Phụ kiện chúng ta sẽ có nhiều thứ phết anh em ạ. Có một cái đầu đọc thẻ nhớ này. Nó cho mình luôn có một cái cầu đọc thẻ nhớ này. Có một cổng đọc thẻ nhớ.
micro USB này. Đó, không cho thẻ nhớ anh em. Chúng ta sẽ có một cái sốc mount để cài áo này. Cái này cài hay phết này. Đây. Chúng ta sẽ có một cái dây đeo. Đó. Chúng ta sẽ có một cái dây cáp có vẻ khá là xịn. Đây, có cáp. Nhìn xịn nhưng mà dây mỏng lắm anh ạ. Đây, có một cái dây cáp. Chúng ta lại có một cái này là cái gì đây? Cái này là cái không rõ cái gì anh ạ. Nó như là một cái chân đế. Cái này chắc để gắn vào tường anh em ạ. Lắp vào cái gì? Chứ biết lắp như nào. Rồi, và một cái sách hướng dẫn sử dụng ở đây. Đây là con Q7. Đó. Hướng dẫn sử dụng thì bằng tiếng Anh nha anh em. Đây, cách cắm, cách bật như này. Ở dưới này nó có một cái nút gì nhưng mà cái này nó dán bịt mất rồi. Rồi, đó là con MQ7 để riêng đấy. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ có một cái bộ len cho điện thoại. Cái này như trước mình có làm một video giới thiệu rồi. Cái này trước mình có mua trên Lazada. Nhưng mà chắc là không hiểu sao lại có mua thêm cái này làm gì. Cho cái này tặng hay tặng. Hoặc là một giveaway. Cái này là len để cho camera nhé. Chúng ta sẽ có làm ở xem nào. Mình thấy đây có 3 len này. Một len mắt cá này, một len wide này, một len macro để chụp cận cảnh này. Đây, Universal Clip Len. Cái bộ này chỉ có 10 mấy nghìn thôi, 19.000 đấy hả? Đây, mình sẽ mở cho anh em xem nhá. Xem cái bộ len cho điện thoại như nào. Cái này trước mình đã làm video rồi nên mình sẽ không làm giới thiệu sâu nữa. Còn cái nào mới lạ lạ thôi, giới thiệu thôi, ngồi cho anh em xem chơi. Đây, chúng ta sẽ có combo đây. Rồi sẽ có một cái túi này để đựng này. Cái túi này xinh phết. Đó. Đây. Chúng ta sẽ có bộ 3 len nha anh em. Một len thì người ta gắn trực tiếp lên rồi. Cái len mắt cá thì nó ở trên này luôn rồi. Đó. Đây cái len mắt cá này. Ở đây chúng ta sẽ có 2 cái len nữa. Là cái len macro này. Đây, len macro. Đó. Rồi. Và chúng ta sẽ có một cái len không, cái bộ này như họ gắn luôn ở trên này rồi anh em ạ. Đó. Sao cái này đâu có len nhỉ? Có một cái nắp thôi. Trời ơi. Cái này như thị thiếu rồi anh ạ. Bộ này thiếu mất len rồi. Rồi, chúng ta sẽ đến với sản phẩm tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái tẩu sạc. Cái này để lọc không khí ở trên ô tô. Nó là eFourier Ion eFusion cái gì đấy. Và cái này thì nó dùng điện là 12V. Nhưng mà cái này hiện tại thì mình đang không có là ô tô để cắm cái này. Sao mình sẽ phải chế sang một cái cắm điện 12V. Là mình sẽ thử cái này nhá. Chúng ta thử lọc không khí ở trong phòng sẽ có lọc được không? 12V. Made in China này, thông số của nó này. Thông số về điều hòa các thứ này. Đó, cái đây là máy lọc không khí này. Rồi. Chúng ta sẽ có một số các cái phụ kiện đây. Ở đây chúng ta sẽ có 3 cái gông. Sẽ có 3 cái này. Có 3 cái kẹp điện thoại anh em ạ. Chắc là một cái kẹp cho cái ông này. Ở đây lại trông nhiều ba kẹp thế nhỉ? Đầu kẹp điện thoại mình mua một cái nhưng mà. Ở đây có là cái đầu kẹp chipboard một cái này. Cái chân nhện này nó sẽ có một cái. Cái này có một cái. Và mình có mua thêm một cái chipboard chân sắt nữa. Đây là cái này. Mình sẽ có một cái chipboard chân sắt nữa. Đây. Cái combo của nó sẽ là như này. Đây, một cái này, một cái này. Và cái này là cái rời riêng ra. Nên sẽ có 3 cái đầu kẹp điện thoại. Ở đây mình có một cái chipboard nữa. Là cái chipboard này. Đây là cái chipboard chân sắt cho điện thoại anh em. Đây. Cái này thì chúng ta sẽ lắp cái này vào đây.
Đó. Đây, các bạn sẽ để điện thoại trên này. Đó. Nhưng mà cái này có đặc điểm là chúng ta sẽ không, nếu mà điện thoại các bạn muốn xoay ngang ra thì cái này không sử dụng được. Cái này chỉ có thể để thẳng được như thế này thôi, nó chỉ cố định một chiều này. Nhưng mà với cái chân nhện này thì các bạn có thể bẻ được. Đây, có thể xoay được cái đầu nhện này. Đó, nó sẽ linh động hơn anh em. Đấy. Đầu nhện là mình có thể xoay được kiểu này. Đó. Đó. Còn đây mình mua thêm. Rồi, như vậy combo cái sản phẩm ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có tổng kết lại xem nào. Sẽ có một cái camera Q7 này, một bộ lens, nhưng mình thấy đang thiếu mất một cái lens ở đây. Rồi, một cái bộ lọc điều hòa không khí trên ô tô. Nào mình sẽ thử này, nhưng mà chúng ta sẽ phải chế này. Một cái kẹp chân nhện này. Cái này rất là phù hợp với anh em làm YouTube thì cần những cái dụng cụ này rất là nhiều. Rồi, chúng ta sẽ có một cái đây, cái này là nó là cái chân tripod để bán chân sắt mẫu cũ. Cái này có thể kèm được cả vào áo này, hay phết. Rồi, ok, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay về ý nghĩa, các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm các cái sản phẩm khác trên các sàn thương mại điện tử nhé. Ok, xin chào các bạn.